Quý vị và các bạn thân mến, Phật giáo Việt Nam hiện nay đang rất hưng thịnh bởi trải rộng khắp ba miền Bắc, Trung, Nam đều được các đạo hữu Phật tử, thiện nam, tín nữ đủ mọi lứa tuổi nhất tâm đến chùa tham gia các khóa tu để được tìm hiểu những kiến thức cao sâu trong Phật Pháp. Thông qua những buổi pháp thoại, trong các khóa tu được các vị cao tăng lỗi lạc nhất Việt Nam hiện nay thuyết pháp và giảng dạy. Đó là các vị Trưởng lão Hòa thượng Thích Từ Thông, Trưởng lão Hòa thượng Thích Thanh Từ, Trưởng lão Hòa thượng Thích Chí Quảng, Trưởng lão Hòa thượng Viên Minh, Trưởng lão Hòa thượng Thích Giác Hạnh. Qua bài viết này, kênh YouTube Tôn giáo Phật giáo sẽ giúp quý vị và các bạn cùng tìm hiểu về tiểu sử bản thân, quá trình xuất gia tu hành và những thành tựu đạt được của top 5 vị trưởng lão hòa thượng nói trên, thông qua nội dung chi tiết trong video sau đây. Thứ nhất, tiểu sử và những thành tựu của trưởng lão Hòa thượng Thích Từ Thông. Trưởng lão Hòa thượng Thích Từ Thông hiện nay chưa có nhiều thông tin về ngày tháng sinh cũng như thế danh của ngài. Chỉ biết rằng trưởng lão Hòa thượng Thích Từ Thông sinh vào năm 1927 tại tỉnh Trà Vinh, nước Việt Nam. Trưởng lão Hòa thượng Thích Từ Thông vốn được sinh ra và lớn lên trong một gia đình thiện trí thức, cực kỳ có điều kiện. Gia đình của Hòa thượng đều là những con người có lòng yêu nước nồng nàn, to lớn. Ngay từ thuở nhỏ, trưởng lão Hòa thượng Thích Từ Thông đã được cha mẹ giáo dục một cách vô cùng cẩn thận. Bản thân Hòa thượng vốn có sự yêu thích tìm tòi những thứ xung quanh và rất đam mê đọc nhiều các loại kinh sách khác nhau, trong đó có những quyển sách nói về Phật Pháp. Do đó mà cơ duyên tìm đến Phật Pháp của Hòa thượng đã được nhen nhóm trong lòng ngay từ khi còn thơ ấu. Trưởng lão Hòa thượng Thích Từ Thông đã sớm quy y trốn cửa Phật và đạt được nhiều thành tựu to lớn trong công cuộc hoằng dương Phật Pháp để phát triển đạo Phật, được đông đảo chư tăng ni, Phật tử yêu mến cho đến tận ngày nay. Trưởng lão Hòa thượng Thích Từ Thông bắt đầu xuất gia tu hành vào năm 1946. Khi ngài 19 tuổi, pháp hiệu là Như Huyễn Thiền Sư, ngài chủ yếu tu hành, làm dịch giả và làm giảng sư cho những bộ kinh nổi tiếng hiện nay như bộ kinh Đại Thừa Liễu Nghĩa, Duy Thức Học. Trưởng lão Hòa thượng Thích Từ Thông rất thích tìm tòi, đọc sách, biên dịch các bộ kinh thư cho chúng tăng ni, Phật tử có điều kiện được học tập tốt nhất. Mặc dù khi đó giai đoạn trước năm 1975 đất nước vẫn đang còn chiến tranh, với muôn vàn những khó khăn. Sau giai đoạn năm 1975, khi đất nước hoàn toàn thống nhất, trưởng lão Hòa thượng Thích Từ Thông đã tham gia vào Ban Liên lạc Phật giáo yêu nước của thành phố Hồ Chí Minh. Ngài chịu trách nhiệm kết nối những chư tăng ni, Phật tử có tấm lòng yêu nước trên khắp miền Nam thời bấy giờ, kết nối lại với nhau, một lòng chống giặc ngoại xâm, bảo vệ đất nước và phục hưng tôn giáo tín ngưỡng. Đến năm 1981, khi này Giáo hội Phật giáo Việt Nam chính thức được thành lập, trưởng lão Hòa thượng Thích Từ Thông được giáo hội bổ nhiệm ngài làm phó ban trị sự Tổng hội Phật học thành phố Hồ Chí Minh, đồng thời bổ nhiệm hòa thượng kiêm giữ chức ủy viên giáo dục tăng ni thành hội Phật giáo. Sau giai đoạn năm 1981, trưởng lão Hòa thượng Thích Từ Thông được giáo hội bổ nhiệm làm hiệu trưởng trường cơ bản Phật học thành phố Hồ Chí Minh tại ngôi chùa Vĩnh Nghiêm khoảng 10 năm. Sau đó, trưởng lão Hòa thượng Thích Từ Thông về ngôi chùa Thiên Minh tọa lạc tại số 614, đường Đỗ Xuân Hợp, phường Phước Bình, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh để làm hiệu trưởng trường trung cấp Phật học thành phố Hồ Chí Minh. Nhằm chuyên môn hóa giáo dục, trưởng lão Hòa thượng Thích Từ Thông cùng thành hội Phật giáo thành phố Hồ Chí Minh vào tháng 9 năm 2005 đã triển khai lễ khởi công động thổ xây dựng trường trung cấp Phật học mới tại địa chỉ số 1, đường số 8, phường Phước Bình, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, với tổng diện tích hơn 2.000 m², bao gồm 2 tầng. Tầng 1 dùng làm văn phòng, tầng 2 được chia làm đôi, một nửa làm giảng đường cho lớp trung cấp và một nửa làm giảng đường cho lớp cao đẳng. Trưởng lão Hòa thượng Thích Từ Thông đã gắn bó với trường trung cấp Phật học thành phố Hồ Chí Minh từ khi khai sáng đến nay đã hơn 32 năm. Trưởng lão Hòa thượng là một vị giảng sư uyên thâm thông tạng giáo kinh điển, luật, luận. Hòa thượng tỏa bóng mát to lớn cho toàn thể chư tôn đức và tăng ni sinh trường trung cấp Phật học, được nương tựa vào kiến thức Phật Pháp uyên bác của ngài. Trưởng lão Hòa thượng Thích Từ Thông hiện đang làm hiệu trưởng và sinh sống tại trường trung cấp Phật học thành phố Hồ Chí Minh. Tính đến năm 2023 này, trưởng lão Hòa thượng Thích Từ Thông đã được 96 năm tuổi đời và 77 năm tuổi đạo. Những năm cao niên, mặc dù ngài về thất tịnh dưỡng nhưng cứ 5 giờ sáng mỗi ngày, trưởng lão Hòa thượng Thích Từ Thông vẫn đều đặn đăng tòa thuyết giảng cho chư tăng ni, Phật tử các giới qua hình thức trực tuyến. Ngày 1 tháng 4 năm 2022 vừa qua,
Trường Trung cấp Phật học Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ khánh tuế cho ngài tròn 95 tuổi. Đây là buổi lễ nhằm tri ân công ơn to lớn của trưởng lão Hòa thượng Thích Từ Thông đối với sự phát triển của nhà trường cũng như Phật giáo nói chung. Cầu chúc cho trưởng lão Hòa thượng sẽ luôn mạnh khỏe và sống trường thọ. Ngài sẽ luôn là tấm gương sáng cho hàng vạn chúng tăng ni, Phật tử hậu thế noi theo. Thứ hai, tóm tắt tiểu sử tu hành và những thành tựu nổi bật của trưởng lão Hòa thượng Thích Thanh Từ. Trưởng lão Hòa thượng Thích Thanh Từ có tên thế danh là Trần Hữu Phước, tên pháp danh là Thích Thanh Từ, sau này ngài đổi lại tên húy là Trần Thanh Từ. Hòa thượng sinh vào ngày 24 tháng 7 năm 1924 tại quê hương ấp Tích Khánh, xã Thiện Mỹ, huyện Trà Ôn, tỉnh Cần Thơ xưa, nay thuộc tỉnh Vĩnh Long. Song thân phụ mẫu của ngài là cụ ông Trần Văn Mão và cụ bà Nguyễn Thị Đủ. Cụ Trần Văn Mão theo nghiệp nho từ khi còn nhỏ, giữ nếp sống giản dị, thanh cao và là một tín đồ của đạo Cao Đài. Cụ Nguyễn Thị Đủ quê quán ở làng Thiện Mỹ, quận Trà Ôn, tỉnh Vĩnh Long. Cụ Nguyễn Thị Đủ là một người chân chất hiền lành, làm ăn tần tảo, sớm tối tận tụy, hy sinh cả đời vì chồng vì con. Trưởng lão Hòa thượng Thích Thanh Từ tuy là ngài sinh ra trong một gia đình có hoàn cảnh khó khăn cơ hàn, thế nhưng Hòa thượng đã vượt lên chính mình với những tố chất nổi bật riêng ngay từ khi còn thơ ấu. Hòa thượng thích đọc sách, có chí xuất trần, trầm tính và ít nói. Đặc biệt là Hòa thượng hết lòng hiếu thảo với phụ mẫu và thường xuyên đi làm việc thiện. Năm trưởng lão Hòa thượng Thích Thanh Từ lên 9 tuổi, phụ thân cho ngài đi cùng lên Mốc Văn, Long Xuyên để thọ tang một người bác thứ ba trong gia đình. Đó là lần đầu tiên Hòa thượng được theo cha đến thăm chùa Sơn Tiên ở tận trên núi Ba Thê để làm lễ cầu siêu cho bác. Nghe tiếng chuông chùa ngân vang cô tịch giữa khoảng thinh không, duyên xưa gặp lại, tự bao giờ như có một nỗi niềm giao cảm đã khiến Hòa thượng rung động, người bất thần xuất khẩu thành thơ. Non đỉnh là nơi thú lắm ai, cảnh đó nhàn du của khách tài. Tiếng mõ công phu nhân tỉnh giấc, văng vẳng chuông hồi quá bi ai. Chí xuất trần của trưởng lão Hòa thượng Thích Thanh Từ có thể nói rằng từ đây đã nổi dậy. Ngài theo dòng đời chìm nổi và nhất là trong cuộc sống thời loạn lạc, Hòa thượng thêm đau xót và thấm thía những nỗi thống khổ tận cùng của con người. Vì thế chí xuất trần của trưởng lão Hòa thượng Thích Thanh Từ càng thêm mãnh liệt hơn. Tâm niệm của ngài luôn ấp ủ là nếu tôi không thể làm một viên đan dược thần kỳ để cứu tất cả các căn bệnh cho chúng sinh, thì ít ra tôi cũng là một viên thuốc bổ có thể giúp ích cho nhiều người bớt khổ. Hiếu quả át hiếu nhân, cánh cửa thiền môn đã hé mở, con đường sáng đã đón ngài rẽ sang từ hôm đó. Trưởng lão Hòa thượng Thích Thanh Từ đã đến chùa Phật Quang làm công quả được 3 tháng, vào đúng ngày 15 tháng 7 năm 1949, khi nghe tiếng mõ tiếng chuông thúc giục và thiền môn đã mở cánh cửa đón chào, Hòa thượng quỳ lạy xin phép phụ mẫu cho mình đi xuất gia. Được cha mẹ đồng ý, nên Hòa thượng Thích Thanh Từ thấy trong lòng vui mừng hớn hở. Hòa thượng quay trở lại chùa Phật Quang chính thức xuống tóc xuất gia và được sư tổ Thiện Hoa ban cho ngài pháp danh là Thanh Từ. Khi ước nguyện bấy lâu đã thành hiện thực, từ đó Hòa thượng Thích Thanh Từ theo tổ công phu bái sám siêng năng, vừa học giáo lý, vừa dạy các em nhỏ những bài giảng về Phật Pháp. Ngoài ra, Hòa thượng còn phụ sư tổ trong chùa, chăm sóc, trông nom hàng chục chú tiểu. Tuy công việc khá nhiều, nhưng Hòa thượng vẫn để tâm học những bộ kinh thư. Trong 2 năm 1949 và 1950, trưởng lão Hòa thượng Thích Thanh Từ đã đến Phật học đường Phật Quang tại chùa Phật Quang để theo học lớp sơ đẳng năm thứ 3. Đến năm 1951, Hòa thượng bắt đầu học lên lớp trung đẳng. Cũng trong năm 1951, đã xảy ra binh biến tại chùa Phật Quang. Sư tổ Thiện Hoa đã phải sơ tán tất cả các tăng chúng đến chùa Phước Hậu. Hòa thượng Thích Thanh Từ cũng đi cùng tất cả các chúng tăng trong đợt đó, và chính tại chùa Phước Hậu, Hòa thượng Thích Thanh Từ đã được thụ giới Sari, do đàn đầu là trưởng lão Hòa thượng Tổ Khánh Anh. Tới năm 1953, Hòa thượng Thích Thanh Từ theo thầy bổn sư là Tổ Thiện Hoa đến Sài Gòn để tiếp tục theo học lớp trung đẳng ở Phật học đường Nam Việt tại chùa Ấn Quang. Tại đây, Hòa thượng tiếp tục được thụ giới Cụ Túc, do đàn đầu là trưởng lão Hòa thượng Tổ Huệ Quang. Hòa thượng Thích Thanh Từ đã theo học cao đẳng Phật học từ năm 1954 đến năm 1959 tại Phật học đường Nam Việt. Các thầy ra trường cùng đồng khóa với Hòa thượng Thích Thanh Từ như quý thầy Hòa thượng Thích Từ Thông, quý thầy Hòa thượng Thích Huyền Vi và quý thầy Hòa thượng Thích Thiền Định. Trải qua lớp sơ đẳng, lớp trung đẳng và cao đẳng Phật học, sau gần 10 năm, đoạn đường tăng sinh của Hòa thượng Thích Thanh Từ kể như là đã hoàn tất.
Hòa thượng bắt đầu bước sang thời kỳ giáo hóa và giảng đạo. Hòa thượng Thích Thanh Từ là một vị giảng sư rất có uy tín lúc bấy giờ trong giảng sư đoàn của Ban Hoằng Pháp và được đông đảo Phật tử xa gần kính trọng quý mến. Trưởng lão Hòa thượng Thích Thanh Từ đã từng làm rất nhiều chức vụ quan trọng trong giáo hội Phật giáo từ năm 1960 đến năm 1964, cụ thể như những chức vụ Phó vụ trưởng Phật học vụ, giáo sư kiêm quản viện Phật học Huệ Nghiêm, vụ trưởng Phật học vụ, giảng sư Viện Đại học Vạn Hạnh và các Phật học đường Từ Nghiêm, Phật học đường Dược sư. Sau lễ hoàn khóa, cao trung chuyên khoa tại Huệ Nghiêm và Dược sư, Hòa thượng Thích Thanh Từ đã xin phép Tổ Thiện Hoa được về ẩn tu trên núi. Khi này, Hòa thượng đã thật sự giã từ Phấn Bảng, giã từ Phật học viện, vì tứ chúng Hòa thượng đã miệt mài cùng 5 tháng. Thế nhưng tăng ni 2 tiếng vẫn xoáy sâu vào lòng Hòa thượng. Để sau này thầy trò lại gặp nhau, chút duyên ấy thêm càng son sắt trên đỉnh Tương Kỳ. Trưởng lão Hòa thượng Thích Thanh Từ vào tháng 4 năm 1966, Ngài đã dựng Pháp Lạc Thất trên núi Tương Kỳ, Vũng Tàu. Ngôi thất lá, 4 thước đơn sơ vuông vức với bộ Đại Tạng Kinh. Thế nhưng, một thiền tăng nghèo đã ấp ủ, quyết nhận lại cho Kỳ được một hạt châu vô giá của chính bản thân mình. Rằm tháng 4 năm Mậu Thân, 1968, với tuyên bố nhập thất vô hạn định của trưởng lão Hòa thượng Thích Thanh Từ, một lời nhất ngôn cửu đỉnh, thệ không xuất thất, nếu đạo không minh. Thế là khép đôi cánh cửa sài, toàn thể môn nhân một lòng mong đợi, quỳ ngưỡng lên non. Tháng 7 năm 1968, trưởng lão Hòa thượng Thích Thanh Từ đã liễu đạt lý sắc không, thấu suốt bát nhã thật tướng. Trông qua tạng kinh từ con mắt bát nhã đã được khai thông lời Phật, ý tổ. Thâm ý nhà thiền trong giáo lý Đại Thừa đã được Hòa thượng Thích Thanh Từ khám phá từ công phu thiền định của Ngài. Đúng ngày 8 tháng 12 năm 1968, trưởng lão Hòa thượng Thích Thanh Từ tuyên bố xuất thất giữa bao niềm hân hoan của hàng ngàn tăng ni, Phật tử trên toàn quốc. Nước cam lộ từ đây dưới khắp, suối từ bi trong vắt độ phàm nhân. Thất Pháp Lạc xứng đáng là một linh hồn của dòng thiền chân không, đánh dấu một giai đoạn chuyển mình. Chính tại nơi đây, một bước ngoặt lớn trong cuộc đời tu hành của một vị thiền sư. Hoài bão tu thiền của trưởng lão Hòa thượng Thích Thanh Từ đã thai nghén bao năm trong đơn độc và thầm lặng, đến đây mới thật sự có điểm khởi phát và lớn dậy. Để Phật giáo Việt Nam sau này vinh dự đón nhận một ngôi sao sáng, trang lịch sử, thiền sử Việt Nam khai mở, huy hoàng rực rỡ nhất vào cuối thế kỷ 20. Tôi là kẻ nợ của tăng ni và Phật tử, trưởng lão Hòa thượng Thích Thanh Từ nói, ai biết đòi thì tôi trả trước, còn ai chưa biết đòi thì tôi sẽ trả sau. Cả cuộc đời Ngài đã dốc hết sức mình để tìm ra chính pháp. Đặc biệt Hòa thượng Thích Thanh Từ đã làm hồi sinh lại dòng thiền tông đã bị mai một từ cổ triều Phật Hoàng, Trần Nhân Tông, tạo điều kiện tu hành tinh tiến cho các tăng ni thì Phật pháp mới ngày càng lớn mạnh được. Niềm vui của ta là hàng ngày thấy tăng ni tu hành tiến bộ. Hòa thượng nói, ta gửi gắm hoài bão của ta vào hết sự tu tập nỗ lực của các con. Tăng ni tu có niềm vui việc lớn được sáng, đó là biết thương, tưởng nhớ đến ta, bằng ngược lại thì ta thật là chưa đủ phúc để được vui trước khi ta về với Phật. Bởi vì thiền tông Việt Nam là nguyện vọng khôi phục của ta, đặc biệt là khôi phục thiền phái Trúc Lâm Yên Tử, từ cổ triều Phật Hoàng, Trần Nhân Tông mà tâm nguyện của ta vẫn chưa được thành tựu. Cả một đời trưởng lão Hòa thượng Thích Thanh Từ đã chu du trên toàn thế giới để truyền bá tư tưởng Phật Pháp và thành lập vô số những thiền viện để làm nơi giảng dạy những phương pháp tu hành cho các tăng ni, Phật tử trong và ngoài nước. Tổng số Phật tử đã phát tâm quy y với trưởng lão Hòa thượng Thích Thanh Từ là 84.860 người, trong số đó có 9.600 người ngoại quốc và 175.260 người trong nước. Thứ ba, đôi nét về tiểu sử và những thành tựu nổi bật của trưởng lão Hòa thượng Thích Chí Quảng. Trưởng lão Hòa thượng Thích Chí Quảng có thế danh là Ngô Văn Giáo. Ngài sinh vào ngày 15 tháng 1 năm 1940 tại quê hương là xã Phú Mỹ Hương, huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh. Trong một số tài liệu khác có ghi chép rằng trưởng lão Hòa thượng Thích Chí Quảng thực chất lại sinh vào năm 1938. Tuy nhiên điều này đã được xác nhận chính thức là không chính xác. Căn cứ theo trong cuốn sách Việt Nam Phật giáo Nhân vật Chí đã được Viện Nghiên cứu Phật học Việt Nam thực hiện, và theo thông tin từ Sở Nội vụ thành phố Hồ Chí Minh thì năm sinh chính xác của trưởng lão Hòa thượng Thích Chí Quảng chính là sinh vào năm 1940. Khi vừa tròn 10 tuổi, trưởng lão Hòa thượng Thích Chí Quảng đã bắt đầu xuất gia để tu học. Đến năm 1960, Ngài đã được thọ giới tỳ kheo và được dẫn dắt
chỉ dạy một cách cẩn thận. Sau này khi trưởng thành hơn, Ngài đã được tu học tại Đại học Rishō, Tokyo, Nhật Bản. Đến khi về nước, trưởng lão Hòa thượng Thích Trí Quảng đã tốt nghiệp học vị tiến sĩ Phật học bởi trưởng lão Hòa thượng Thích Trí Đức, viện chủ của Tổ đình Huệ Nghiêm tại quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, thuộc dòng Lâm Tế Gia Phổ đời thứ 41 công nhận. Bên cạnh đó, trưởng lão Hòa thượng Thích Trí Quảng còn được rất nhiều các vị cao tăng hòa thượng khác dẫn dắt, như là Cao tăng Hòa thượng Thích Thiện Hòa, Cao tăng Hòa thượng Thích Thiện Hoa, Cao tăng Hòa thượng Thích Trí Học, Cao tăng Hòa thượng Thích Thiện Hào. Nhờ đó mà trưởng lão Hòa thượng Thích Trí Quảng có thể trở về Việt Nam để thực hiện công việc giảng đạo cũng như các hoạt động hoằng pháp của mình. Giai đoạn từ năm 1973-1975, trưởng lão Hòa thượng Thích Trí Quảng đã được giáo hội bổ nhiệm giữ chức vụ Tổng vụ trưởng Tổng vụ phiên dịch và trước tác Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Trong giai đoạn từ năm 1981-2007, trưởng lão Hòa thượng Thích Trí Quảng đã đảm nhận chức vụ trưởng Ban Hoằng pháp Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam, chuyên đào tạo về hoằng pháp cho các tăng sĩ trong khắp các tỉnh thành trên cả nước. Giai đoạn từ năm 1989 đến nay, trưởng lão Hòa thượng Thích Trí Quảng đã đảm nhận vai trò là tổng biên tập báo Nguyệt San Giác Ngộ. Giai đoạn từ năm 1999 đến nay, trưởng lão Hòa thượng Thích Trí Quảng đã đảm nhận vai trò trưởng Ban trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam tại thành phố Hồ Chí Minh. Cho đến bây giờ, trưởng lão Hòa thượng Thích Trí Quảng hiện đã được công nhận là chứng minh đạo sư Thiên Thai Thiền Giáo Tông thuộc đời thứ 43. Ngài đã được đông đảo chư tăng ni và Phật tử cả nước biết đến, là một vị trụ trì của nhiều ngôi chùa nổi tiếng nhất Việt Nam hiện tại, có thể kể đến như là Việt Nam Quốc Tự được tọa lạc tại quận 10, thành phố Hồ Chí Minh. Viện chủ Tổ đình Ấn Quang được tọa lạc tại quận 10, thành phố Hồ Chí Minh. Viện chủ Tổ đình Huệ Nghiêm được tọa lạc tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Viện chủ chùa Huệ Nghiêm 2 được tọa lạc tại quận 2, thành phố Hồ Chí Minh. Viện chủ chùa Linh Sơn Bửu Thiền được tọa lạc tại thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Viện chủ Tổ đình Linh Nguyên được tọa lạc tại ấp Bình Tả 1, xã Đức Hòa Hạ, huyện Đức Hòa, tỉnh Long An. Về quá trình tu hành và hoạt động của trưởng lão Hòa thượng Thích Trí Quảng, từ năm 2002-2023, Ngài từng đảm nhiệm nhiều chức vụ đặc biệt quan trọng trong Ban Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Trưởng lão Hòa thượng Thích Trí Quảng, từ sau khi ra nước ngoài học tập và trở về nước, đã thực hiện được rất nhiều việc làm có ý nghĩa. Đặc biệt nhất phải kể đến đó là những công việc duy trì và phát triển hoạt động tu học của chư tăng ni, Phật tử trên khắp cả nước. Trong đó, một số thành tựu vĩ đại sau đây của trưởng lão Hòa thượng Thích Trí Quảng sẽ luôn luôn được nhân dân ghi nhớ mãi. 1. Xây dựng nên ngôi chùa Huệ Nghiêm 2. Ngôi chùa Huệ Nghiêm 2 là ngôi chùa vốn thuộc hệ phái Bắc Tông, có địa chỉ nằm tại số 299B, đường Lương Định Của, phường Bình Khánh, quận 2, thành phố Hồ Chí Minh. Ban đầu phần đất xây dựng ngôi chùa này đã được cố trưởng lão Hòa thượng Thích Hồng Tín kính tặng cho Tổ đình Huệ Nghiêm, thành phố Thủ Đức từ năm 1899 và được dùng để sản xuất lương thực, thực phẩm thiết yếu cho Tổ đình. Tuy nhiên sau năm 1975, khi đất nước được thống nhất, trưởng lão Hòa thượng Thích Trí Quảng đã kêu gọi công đức cùng với sự giúp sức của cộng đồng nhằm xây dựng ngôi chùa Huệ Nghiêm 2 trên mảnh đất đó, với mục đích để tăng chúng và giúp chư tăng ni, Phật tử có nơi để nghỉ ngơi và tu học hàng ngày. Ngôi chùa này đã được Giáo hội Phật giáo Việt Nam chính thức công nhận vào năm 1998. Vào mỗi dịp đại lễ Phật đản hàng năm, ngôi chùa Huệ Nghiêm 2 thường được chọn để làm nơi để hành lễ tập trung cho hàng trăm, hàng ngàn chư tăng ni, Phật tử khắp cả nước tới để tham dự. Kể từ tháng 5 năm 2017, chùa Huệ Nghiêm 2 đã được trưởng lão Hòa thượng Thích Trí Quảng trao quyền trụ trì cho Hòa thượng Thích Lệ Trang dẫn dắt cho đến ngày nay. 2. Trùng tu thành công Việt Nam Quốc Tự. Nhân dịp ngày vía Quán Thế Âm Bồ Tát diễn ra vào ngày 12 tháng 10 năm 2014, theo dương lịch, trưởng lão Hòa thượng Thích Trí Quảng đã chính thức khởi công xây dựng và trùng tu lại ngôi chùa Việt Nam Quốc Tự. Công trình này được cho là công trình tôn giáo trọng điểm và quan trọng để chào mừng Đại hội đại biểu Phật giáo thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 9 và kỷ niệm thành lập nên Giáo hội Phật giáo Việt Nam. Bên cạnh nguồn kinh phí kêu gọi được từ nhiều tổ chức và nhà hảo tâm, Việt Nam Quốc Tự đã được trùng tu lại thành công với quy mô vô cùng đồ sộ và đẹp mắt, kinh phí để hoàn thiện lên tới hơn 250 tỷ đồng. Công trình này chính thức được khánh thành vào ngày 7 tháng 11 năm 2017
đông đảo chư tăng ni, Phật tử luôn cảm thấy phấn khích và tự hào mỗi khi đến đây. 3. Thành lập đạo Tràng Pháp Hoa. Đạo Tràng Pháp Hoa hiện nay là nơi tập hợp của đông đảo chư tăng ni, Phật tử đủ mọi lứa tuổi, đặc biệt là các Phật tử tuổi trẻ của Tổ đình Ấn Quang, hàng năm về đây tu hành. Ban đầu, đạo Tràng Pháp Hoa đã được trưởng lão Hòa thượng Thích Chí Quảng xây dựng chỉ với khoảng 40 thanh thiếu niên tới chùa Ấn Quang để sinh hoạt, học tập theo tinh thần Phật giáo phù hợp với giới trẻ. Tuy nhiên về sau này, rất nhiều hoạt động bổ ích tại chùa như học giáo lý, tụng kinh, dâng hoa cúng dường đã tác động tích cực tới nhiều hơn các Phật tử ở các lứa tuổi khác nhau. Từ đó đã hình thành nên một đạo tràng tu học lớn mạnh và phát triển cực thịnh cho tới ngày hôm nay. Tuy nhiên không dừng lại ở đó, đạo tràng Pháp Hoa còn được lan truyền rộng rãi ra đến tận cộng đồng hải ngoại, nơi có những người Việt sinh sống, học tập và làm việc tại nhiều quốc gia trên thế giới như Mỹ, Pháp, Đức, Canada, bởi chính những đệ tử chân truyền của trưởng lão Hòa thượng Thích Chí Quảng. Nhờ đó mà đạo Phật đã có cơ hội được phổ cập ngày càng rộng rãi hơn đến với nhiều người dân xa xứ. Với nhiều đóng góp to lớn cho sự nghiệp Hoằng Pháp nói chung và đóng góp cho nền Phật giáo của nước nhà nói riêng, trưởng lão Hòa thượng Thích Chí Quảng đã nhận được rất nhiều tặng thưởng lớn nhỏ ở cả trong và ngoài nước. Một số tặng thưởng và vinh dự quý giá có thể kể đến như: năm 2008, Đại học Mahachulalongkornraja Vidyalaya trực thuộc Hoàng gia Thái Lan đã trao tặng bằng tiến sĩ danh dự cho trưởng lão Hòa thượng Thích Chí Quảng. Bởi những công đức và đóng góp của Hòa thượng đối với sự nghiệp Hoằng Pháp và giáo dục Phật giáo nói chung, trưởng lão Hòa thượng Thích Chí Quảng cũng chính là nhà sư Việt Nam thứ hai được trao tặng danh dự này. Trước đó, cố trưởng lão Hòa thượng Thích Minh Châu cũng vinh dự được trao danh hiệu này. Vào tháng 11 năm 2011, tại chùa Huê Nghiêm, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh là ông Lê Minh Trí đã thay mặt Chủ tịch nước và Thủ tướng Chính phủ trao tặng huân chương độc lập hạng nhất của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam trao cho trưởng lão Hòa thượng Thích Chí Quảng. Tháng 2 năm 2016, tại Viện Công nghệ Châu Á, Thái Lan, trưởng lão Hòa thượng Thích Chí Quảng đã được Liên minh các nhà lãnh đạo Phật giáo hàng đầu thế giới trao tặng giải thưởng lãnh đạo xuất sắc Phật giáo thế giới trước sự chứng kiến của hàng ngàn đại biểu Phật giáo được mời tới từ 51 quốc gia và các vùng lãnh thổ trên toàn thế giới. Đến tháng 11 năm 2017, tại Việt Nam Quốc tự, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh, ông Tất Thành Cang đã thay mặt Chủ tịch nước trao tặng huân chương lao động hạng nhất của Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam trao cho trưởng lão Hòa thượng Thích Chí Quảng. Cho đến nay, trưởng lão Hòa thượng Thích Chí Quảng đã biên soạn và dịch thuật được hơn 50 tác phẩm nghiên cứu Phật học, trong đó có cả tác phẩm đã được phiên dịch từ các tài liệu uy tín đến từ nước ngoài. Một số tác phẩm nổi bật nhất của trưởng lão Hòa thượng Thích Chí Quảng có thể kể đến như các tác phẩm biên soạn Kinh Bổn Môn Pháp Hoa, Lược giải Kinh Pháp Hoa, Lược giải Kinh Duy Ma, Lược giải Kinh Hoa Nghiêm, Nghi thức Vu Lan Báo Hiếu, Nghi thức Sám hối Hồng Danh, Hoằng Pháp và Trụ trì, Nghi thức Cầu An, Tư tưởng Phật giáo nhập thế và phát triển. Các tác phẩm phiên dịch Kinh A Di Đà, Kinh Đại Bảo Tích, Kinh Dược Sư và còn nhiều tác phẩm kinh điển khác mà bạn có thể tìm đọc. Bên cạnh việc sáng tác, biên soạn, dịch thuật các đầu sách hay về kinh thư, Phật pháp, trưởng lão Hòa thượng Thích Chí Quảng còn rất hay giảng giải các bài giảng đạo trên một số nền tảng mạng xã hội, để từ đó chư tăng ni, Phật tử có thể theo dõi dễ dàng, học được nhiều bài học hay và bổ ích. Thứ tư, tiểu sử bản thân, quá trình tu hành và đạo nghiệp nổi bật của trưởng lão Hòa thượng Viên Minh. Trưởng lão Hòa thượng Viên Minh hiện nay chưa biết rõ thế danh và ngày tháng sinh, chỉ biết rằng ngài sinh vào năm 1944 trong một gia đình nông dân nghèo khó thuộc tỉnh Quảng Trị. Tuy gia đình nghèo khó, thiếu thốn đủ bề, thế nhưng cha mẹ của ngài đều là những người tốt bụng, chăm chỉ, cần cù, luôn yêu thương con cái và hướng thiện, làm nhiều điều tốt giúp đỡ người khác. Ngay từ thuở nhỏ, trưởng lão Hòa thượng Viên Minh đã bộc lộ sự yêu thích Phật pháp và sớm có duyên với chốn cửa Phật. Sau này, trưởng lão Hòa thượng Viên Minh đã được Đức Tăng Thống, cố trưởng lão Hòa thượng Giới Nghiêm, là thầy bổn sư thế độ và tận tình chỉ dẫn, dìu dắt ngài trên con đường học tập, tu hành và nghiên cứu Phật pháp. Đến năm 1964, trưởng lão Hòa thượng Viên Minh đã bắt đầu xuất gia và được thọ giới Sari. Đến năm 1965, trưởng lão Hòa thượng Viên Minh được thọ giới Cụ Túc ở chùa Kỳ Viên, là trụ sở của Giáo hội Tăng Giảng Nguyên Thủy Việt Nam,
thuộc quận 3 của Sài Gòn, nay là số 610, đường Nguyễn Đình Chiểu, phường 3, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh. Trưởng lão Hòa thượng Viên Minh không chỉ được đông đảo đại chúng và chư vị tăng, ni, Phật tử trên khắp cả nước biết đến bởi kiến thức uyên thâm mà Ngài tích lũy được trên sự học của bản thân mà còn bởi tài năng, đức độ đối với chúng sanh. Từ năm 1965 đến năm 1971, trưởng lão Hòa thượng Viên Minh đã theo học tại trường Đại học Vạn Hạnh, đồng thời Ngài còn nghiên cứu chuyên sâu về các tông phái Phật giáo, triết học Đông Tây và tư tưởng các tôn giáo. Năm 1972, trưởng lão Hòa thượng Viên Minh giảng dạy và làm giám học của trường trung cấp Phật học tại chùa Phật Bảo, được tọa lạc số 673/3, đường Lạc Long Quân, phường 10, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh. Năm 1973, trưởng lão Hòa thượng Viên Minh đã sáng lập chùa Huyền Không ở Lăng Cô, Thừa Thiên Huế để hành thiền Vipassana. Năm 1976, trưởng lão Hòa thượng Viên Minh trở thành tổng thư ký Giáo hội Tăng Giảng Nguyên Thủy Việt Nam. Ngài bắt đầu sự nghiệp viết sách để truyền bá Phật Pháp đến với đông đảo đại chúng. Năm 1982, trưởng lão Hòa thượng Viên Minh trở thành trụ trì chùa Bửu Long, có địa chỉ tọa lạc tại số 81, đường Nguyễn Xiển, phường Long Bình, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh. Ngài xây dựng cơ sở và chuyên đào tạo cho chúng tăng, ni tại chùa Bửu Long. Năm 1986, trưởng lão Hòa thượng Viên Minh trở thành trụ trì Kỳ Viên Tự, trụ sở của Trung ương Giáo hội Tăng Giảng Nguyên Thủy Việt Nam, tọa lạc số 610, đường Nguyễn Đình Chiểu, phường 3, quận 3, thành phố Hồ Chí Minh. Năm 1995, trưởng lão Hòa thượng Viên Minh đã giảng cho hàng ngàn Phật tử, tăng, ni trên khắp cả nước về thực tại hiện tiền. Trưởng lão Hòa thượng Viên Minh cho đến nay, Ngài đã đóng góp rất nhiều thành quả cho nền Phật giáo nước nhà, góp phần thay đổi bộ mặt nền Phật giáo quốc gia. Những đóng góp này không những sẽ tồn tại mãi mãi, mà sẽ luôn được chư tăng, ni, Phật tử khắp cả nước biết tới để học hỏi, phát huy, giữ gìn và lưu lại cho hậu thế. Sau đây là những đóng góp vĩ đại của Ngài. Năm 1973, trưởng lão Hòa thượng Viên Minh đã sáng lập lên chùa Huyền Không để hành thiền Vipassana. Ban đầu chùa được xây dựng tọa lạc tại chân đèo Hải Vân, thị trấn Lăng Cô, huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế. Sau này, do hoàn cảnh thay đổi nên đến cuối năm 1978, chùa Huyền Không đã được di rời về tọa lạc tại thôn Trầm, phường Hương Hồ, thị xã Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế. Năm 1998, trưởng lão Hòa thượng Viên Minh sáng lập ra rừng thiền viên không để cho chư vị tăng, ni, Phật tử trên khắp cả nước có chỗ để hành thiền. Rừng thiền viên không có địa chỉ tại núi Dinh, khu 2, ấp 4, thôn Tóc Tiên, huyện Tân Thành, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Từ năm 2002 đến nay, trưởng lão Hòa thượng Viên Minh đã đảm trách điều hành Trung tâm Nghiên cứu ứng dụng Thiền Phật học Nam truyền, trực thuộc Viện Nghiên cứu Phật học Việt Nam. Năm 2007, trưởng lão Hòa thượng Viên Minh đã tham gia vào quá trình xây dựng bảo tháp gỗ Tam Ma tại ngôi chùa Tổ Bửu Long. Ngài đã lập một trang website có tên là Trung tâm Hộ Tông để truyền bá rộng rãi thiền Vipassana và thực hiện các công tác từ thiện xã hội khắp các vùng miền trên cả nước. Cùng năm 2007, trưởng lão Hòa thượng Viên Minh đã bắt đầu giảng dạy nhiều khóa thiền ở Tổ đình Bửu Long tại số 81, đường Nguyễn Xiển, phường Long Bình, quận 9, thành phố Hồ Chí Minh. Ngài còn giảng thiền cho nhiều hội Phật học, các tôn giáo bạn, các công ty. Những năm tiếp sau đó, trưởng lão Hòa thượng Viên Minh tiếp tục giảng dạy thêm nhiều buổi thiền để cung cấp thêm nhiều tri thức cho chúng tăng, ni, Phật tử ở Hà Nội, Huế và Đà Nẵng. Năm 2009, trưởng lão Hòa thượng Viên Minh chính thức mở lớp giảng dạy ở trong và ngoài nước để hướng dẫn các khóa thiền Vipassana cho nhiều Phật tử và những ai quan tâm đến tu hành. Từ năm 2009 đến nay, trưởng lão Hòa thượng Viên Minh đã tiến hành giảng giải Phật Pháp ở Úc, Malaysia, Hoa Kỳ, châu Âu. Ngài đã nhận được nhiều sự yêu mến, kính trọng của đông đảo Phật tử kiều bào xa xứ, cũng như những người ngoại quốc đang muốn tìm hiểu và quan tâm đến Phật giáo. Thứ năm, đôi nét về tiểu sử tu hành và những thành tựu của trưởng lão Hòa thượng Thích Giác Hạnh. Trưởng lão Hòa thượng Thích Giác Hạnh có thế danh là Nguyễn Văn Não. Ngài sinh vào năm 1937 tại thị trấn Cần Đước, huyện Cần Đước, tỉnh Long An. Ngay từ khi còn nhỏ, Hòa thượng đã cho mọi người thấy rằng Ngài đã có thiện căn sâu dày đối với Phật Pháp, có duyên với chốn cửa Phật. Vào năm 1950, lúc này Ngài được 13 tuổi, khi duyên lành đầy đủ, Ngài đã may mắn được xuất gia tu học cùng với cố Hòa thượng Thích Thiện Bình ở chùa Thiên Phước,
hiện tọa lạc tại khu phố 2, phường 5, thị xã Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang. Hiện nay, Trưởng lão Hòa thượng Thích Giác Hạnh đang là Ủy viên Hội đồng trị sự Trung ương Giáo hội Phật giáo nước Việt Nam. Đồng thời Hòa thượng còn là giảng viên Ban Hoằng pháp Trung ương, làm Phó Ban trị sự Tỉnh Hội Phật giáo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, làm trưởng Ban Hoằng pháp Tỉnh Hội Phật giáo tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Bên cạnh đó, Trưởng lão Hòa thượng Thích Giác Hạnh còn là viện chủ của một số ngôi tự viện nổi tiếng như Chùa Hội Phước, tọa lạc tại số 381, đường Cách mạng tháng 8, phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Chùa Phước Lâm, tọa lạc tại số 65, đường Nguyễn Bảo, phường 6, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Chùa Phước Duyên, tọa lạc tại khu phố Xóm Dãy, thị trấn Phước Bửu, huyện Xuyên Mộc, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Chùa Tân Phước, tọa lạc tại xã Thới Lai, huyện Bình Đại, tỉnh Bến Tre. Trong số các ngôi chùa mà Trưởng lão Hòa thượng Thích Giác Hạnh từng là viện chủ, thì ngôi chùa Hội Phước hiện đang là ngôi chùa mà Trưởng lão Hòa thượng Thích Giác Hạnh đang cư ngụ và tu hành tại đây. Chùa Hội Phước là một trong những ngôi chùa rất nổi tiếng tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Chùa được tọa lạc tại số 381, đường Cách mạng tháng 8, phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu. Chùa Hội Phước lúc sơ khai có tên gọi là Chùa Cây Dương, được xây dựng từ cuối thế kỷ 19, năm 1896, do hai vợ chồng ông bà Hữu Đại là người gốc Hoa khởi dựng. Mục đích chính của ông bà Hữu Đại khi xây dựng ngôi chùa Cây Dương này là để làm nơi thờ cúng tổ tiên. Trước kia, ngôi chùa Hội Phước này được tọa lạc tại địa chỉ cũ là ấp Bầu Sen, xã Phước Lễ, huyện Bà Rịa, tỉnh Phước Tuy. Sau khi vợ chồng ông bà Hữu Đại qua đời, thì ngôi chùa Hội Phước đã được dân chúng tại địa phương thay nhau trông coi. Năm 1926, có 3 vị hòa thượng về chùa Hội Phước tu học và hành đạo, đó là Hòa thượng Diệu Quang, Hòa thượng Phổ Điền và Hòa thượng Tâm Thiệu. Đến năm 1992, ngôi chùa Hội Phước đã được các vị hòa thượng bàn giao cho Giáo hội Phật giáo Việt Nam quản lý. Cho đến năm 1999, chùa Hội Phước đã được trùng tu, xây dựng lại để có diện mạo mới mẻ và khang trang như hiện giờ. Hiện nay, ngôi chùa Hội Phước đang được Trưởng lão Hòa thượng Thích Giác Hạnh tiếp quản trông coi và làm trụ trì. Ngài đã nhiều lần tu sửa lại các phần công trình bị xuống cấp, cũng như chỉnh trang lại khuôn viên để phục vụ cho hoạt động học tập của chư tăng ni, Phật tử gần xa trong nước tới tìm hiểu và học hỏi về kiến thức Phật Pháp. Tổng quan chùa Hội Phước có hình thái kiến trúc rất uy nghiêm. Phía ngoài là cổng tam quan, trông rất đơn giản nhưng vẫn toát lên là một chốn thiền môn trang nghiêm, tĩnh mịch. Khu trung tâm là ngôi Đại Hùng Bảo Điện, với kiến trúc gồm có 2 tầng. Tầng 1 được bố trí làm giảng đường, còn toàn bộ tầng 2 là ngôi chánh điện. Tất cả các khu vực trong nội tự đều được trang trí những hoành phi câu đối, được điêu khắc những hoa văn họa tiết rất tinh xảo. Ngoài ra, trong khuôn viên chùa Hội Phước còn có nhiều khu nhà ở, phòng khách dành cho các chư tăng tại bổn tự và chư tăng ni, Phật tử về chùa tu học. Trong đó, có một khu nhà thờ hài cốt dành riêng cho các Phật tử đã quá vãng, muốn gửi linh cốt nương nhờ vào cửa Phật. Chùa Hội Phước còn là nơi tổ chức các lớp sơ cấp Phật học thuộc trường trung cấp Phật học Tòng Lâm. Ngoài ra, tại ngôi chùa Hội Phước thường tổ chức những khóa an cư kiết hạ, đại lễ Phật đàn, lễ cầu an ngày rằm tháng Giêng, được Tỉnh Hội Phật giáo tổ chức định kỳ hàng năm. Chùa Hội Phước cũng là một địa điểm sinh hoạt Phật giáo vô cùng uy tín và đáng tin cậy. Trưởng lão Hòa thượng Thích Giác Hạnh đã tổ chức rất nhiều khóa tu lớn nhỏ cho chư tăng ni và Phật tử trên khắp cả nước. Vậy nên, khi đã đủ duyên lành, quý vị đạo hữu Phật tử gần xa nhớ ghé tham quan chùa Hội Phước để được nghe Trưởng lão Hòa thượng Thích Giác Hạnh thuyết giảng Phật Pháp, chúc phúc và cầu bình an cho tất cả mọi người. Hiện nay, mặc dù Trưởng lão Hòa thượng Thích Giác Hạnh đã ngoài 80 tuổi, tính đến năm 2023 này, Trưởng lão Hòa thượng Thích Giác Hạnh đã được 86 năm tuổi đời và 73 năm tuổi đạo. Cả tuổi đời, tuổi đạo của Hòa thượng đều đã ở thế xưa nay hiếm. Thế nhưng Hòa thượng vẫn còn rất minh mẫn, sáng suốt ở cả trí tuệ và tinh thần. Trưởng lão Hòa thượng Thích Giác Hạnh đã từng đi đến rất nhiều nơi, tới thăm nhiều ngôi chùa khác nhau trên khắp đất nước. Hòa thượng sang cả nước ngoài và tích cực thuyết pháp, giảng giải cho chư vị tăng ni, Phật tử ở nhiều quốc gia trên khắp thế giới. Với kho tàng kiến thức được tích lũy trong suốt cuộc đời tu hành của Hòa thượng, cùng với những chiêm nghiệm, lắng nghe cuộc sống trong mỗi buổi thuyết giảng của Ngài, Trưởng lão Hòa thượng Thích Giác Hạnh đã đem đến cho người nghe vô cùng nhiều kiến thức liên quan đến Phật Pháp uyên thâm và cao siêu, bằng giọng đọc cực kỳ truyền cảm, gần gũi và dễ hiểu. Bên cạnh các bài giảng Pháp về giáo lý nhà Phật,
Trưởng lão Hòa thượng Thích Giác Hạnh còn rất nổi tiếng với những bài thuyết pháp về chủ đề tâm linh. Đó đều là những chủ đề rất dễ gây tò mò, khiến nhiều người quan tâm chú ý. Khi thuyết giảng về những chủ đề này, Trưởng lão Hòa thượng Thích Giác Hạnh đã khéo léo kể lại những câu chuyện và trải nghiệm tâm linh của chính bản thân thầy. Đồng thời Hòa thượng dẫn dắt câu chuyện theo cách hiểu của nhà Phật. Chính vì lẽ đó mà người nghe được giảng giải một cách kỹ lưỡng, họ không cảm thấy quá khó hiểu, được giải đáp rất nhiều về những thắc mắc xoay quanh những hiện tượng tâm linh kỳ bí. Từ đó giúp họ có thể ngộ ra rất nhiều điều trong cuộc sống để bản thân cảm thấy thanh thản, bình yên hơn. Trưởng lão Hòa thượng Thích Giác Hạnh được chư tăng ni, Phật tử ở trong nước và đông đảo Phật tử kiều bào ngoại quốc biết đến thông qua những bài thuyết giảng và hoằng pháp vô cùng nổi tiếng bởi sự sâu sắc và ý nghĩa trong bài giảng. Bên cạnh những bài giảng pháp trực tiếp được trưởng lão Hòa thượng Thích Giác Hạnh thực hiện tại chùa Hội Phước, hiện nay còn có rất nhiều các bài giảng khác của Hòa thượng đã được thu âm thành đĩa CD, được phát qua nhiều phương tiện truyền thông như Facebook, YouTube để các Phật tử có thể được tiếp cận lắng nghe. Nội dung video trên kênh Tôn giáo Phật giáo đến đây xin phép được khép lại. Nếu thấy video hay, xin các bạn hãy nhấn like, bình luận và chia sẻ để lan tỏa nội dung video này tới cộng đồng. Quý vị và các bạn nhấn đăng ký kênh và nhấp vào biểu tượng chuông dưới góc phải màn hình để nhận được thông báo những video tải lên mới nhất. Cảm ơn quý vị và các bạn.